Hello mọi người, lần thứ hai trở lại Nhật Bản và địa điểm lần này mình tới đó là Osaka. Đó, trời lạnh dã man. Nhiều kiểu rất là nổi tiếng. Xem là chuyến đi này có gì hay nha mọi người. Đối với mọi người, Nhật Bản thì đã quá quen rồi đúng không ạ? Hôm nay mình sẽ cùng nhau khám phá Kyoto, thành phố xinh đẹp với sự kết hợp hoàn hảo giữa truyền thống và hiện đại. Kyoto từng là thủ đô của Nhật Bản trong hơn 1.000 năm, vẫn giữ được vẻ đẹp cổ kính với những ngôi đền, chùa chiền và các khu phố cổ. Địa điểm đầu tiên mà không ai có thể bỏ qua đó chính là ngôi đền Fushimi Inari Taisha. Đây là một ngôi đền với hàng ngàn cánh cổng torii đỏ rực tạo nên một con đường huyền bí dẫn lên đỉnh núi Inari. Bầu trời của cuối tháng 12 thật là trong xanh, thời tiết thì se lạnh và dòng người thì hối hả cùng nhau đi vào trong đền để cùng nhau cầu nguyện và cùng nhau dạo đi vào phía bên trong của khu đền. Phải công nhận một điều rằng là ở Nhật vào mùa này rất là đẹp, cảnh sắc mọi thứ thật là hài hòa, khiến những cái vlog mà mình đi Nhật lúc nào nó cũng sẽ dài hơn gần đến 30 phút liền. Vẫn còn lá đỏ nha mọi người. Còn một chút lá đỏ này nữa. Hết mùa lá đỏ rồi. Đây là một trong những địa điểm nổi tiếng và linh thiêng nhất tại Kyoto, Nhật Bản, và ngôi đền thì tọa lạc ở chân núi Inari, cách trung tâm thành phố Kyoto khoảng 2 km về phía nam. Ngôi đền được xây dựng từ thế kỷ thứ 8 và thờ thần Inari, vị thần bảo vệ mùa màng, thương mại và thành công. Những cổng torii có nghĩa là cổng đá đỏ tại đây được nổi tiếng trên toàn thế giới và được xem như là biểu tượng của đền. Đặc trưng nổi bật của các cánh cổng này là nó được tô màu đỏ san sát nhau, tạo thành những con đường dài vô tận chạy lên dãy núi Inari. Và mỗi chiếc cổng torii đều được đóng góp bởi các cá nhân hoặc các công ty có khắc tên cùng những lời chúc phúc. Cảnh tượng này rất là ấn tượng, đặc biệt là khi ánh sáng mặt trời chiếu xuyên qua những cánh cổng torii, tạo nên những không gian huyền bí và đầy màu sắc. Đi dạo leo núi ở trên này á, kiểu càng vào trong rừng sâu thì càng mát càng lạnh. Ở đây kiểu sâu trong rừng nghe cả tiếng chim hót, rất là yên tĩnh và thanh bình luôn á. Đây là một hoạt động mà không thể thiếu của bọn mình mỗi khi mà đi du lịch, đó là phải leo núi. Trời ơi, cái cánh cổng màu đỏ này là nối liền lên tít ở trên ngọn núi luôn. Chúng là toát mồ hôi. Suốt kinh nghiệm là nhiều ăn trước cũng như hay đi, lúc nãy mình phải cấp cứu ngay một cái đồ ăn ngọt để mình có thể đi lên đến đây. Nhưng mà mình quyết không bỏ cuộc, mình vẫn đi nhá. Đi đến hết đường rồi quay về. Và đây là khung cảnh ở phía trên cao. Khi mà mình đã leo lên phía trên đỉnh núi, mình sẽ nhìn thấy toàn cảnh của Kyoto. Và mình sẽ nhìn thấy một cái góc này, những cánh cổng rất là đẹp. Mình có thể chụp hình ở phía bên trên này.
Không gian thì rất là yên tĩnh mà cũng rất là đông khách du lịch người ta leo bộ đến khu vực này luôn. Nhớ là mọi người hãy chuẩn bị một chút đồ ăn nhẹ hoặc là mang theo nước nha. Rất là đông vui. Đây rất là đông vui và mùi thơm quá. Để đi kiểm xem cái mùi thơm này nó phát ra từ đâu. Thơm gì ạ? Đúng rồi. Có street food. Sau khi leo núi xong thì đã đói lắm rồi để mình đi kiếm đồ ăn. Mùi thịt nướng mọi người ơi, thơm lắm. Đây đứng xếp hàng. Đồ ăn siêu ngon, bò ngon, có cái que cua thì không có ngon lắm thôi, hơi nhiều bột. Có gà rán kia, chicken, should we try? Có gà rán mọi người. Đây siêu nhiều đồ ăn luôn đó. Nhưng mà chỗ nào cũng phải xếp hàng. Ngon ha. Là rất là mềm, đậm vị lắm. Địa điểm tiếp theo là rừng tre Arashiyama, là một trong những địa điểm thiên nhiên đẹp nhất ở Kyoto. Thu hút đông đảo khách du lịch nhưng nó ở hơi khá xa so với trung tâm của Kyoto và mình đi taxi là mất tầm khoảng 40 phút đó. Bây giờ thì là 3 giờ chiều và ở gần rừng tre thì mọi người đã bắt đầu đi ra. Lạnh quá. Lạnh quá. Xem rừng tre ở đây có khác gì rừng tre quê mình không? Đây là một khu rừng rộng lớn với hàng nghìn cây tre cao vút, tạo nên một không gian vô cùng ấn tượng. Và đối với quan niệm của người Nhật thì sự Nhật Bản tin rằng cây tre có khả năng xua đuổi tà ma và mang lại may mắn. Vì vậy nơi này thu hút được rất là nhiều khách du lịch tìm đến để tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Và ở khu vực bên cạnh rừng tre này thì nó cũng sẽ có một ngôi chùa và một cây cầu có thể nhìn ngắm toàn bộ khu vực này luôn. Rừng tre khác với rừng tre làng mình nha mọi người. Bạt ngàn rừng tre luôn. Cây này cây nào cũng thấp, tạo ra một không gian rất là rộng rãi.
buổi sáng thì sẽ thời tiết thì xe hơn nó phải tính. Đây là quán ăn thơm nhiều luôn. Và ngay bên cạnh rừng tre thì đó là ngôi chùa Tenryuji. Đây là một cái di sản văn hóa thế giới nổi bật với vườn Nhật Bản tuyệt đẹp và có tầm nhìn bao quát cả cái rừng tre. Thì mình chỉ cần đi bộ ra một chút và mình sẽ nhìn thấy cái ngôi chùa này ở ngay bên trong luôn. Đây là lần đầu tiên mình trải nghiệm xe buýt ở Kyoto và trên xe thì rất là đông và không có chỗ ngồi. Mình phải đứng tận 1 tiếng đồng hồ để mình đi đến đây, khu phố John. Khu phố John là nơi mà mình có thể nhìn ngắm những geisha và maiko cũng như là những thưởng thức những cái món ăn truyền thống Nhật Bản ở đây. Tuy nhiên thì mình vào buổi tối cho nên là mình cũng không có thời gian để ngắm nhiều khu vực này. Nhưng được cái là mình được ngắm thưởng thức đường phố và ăn một bát mì ramen cực ngon ở ngay phía ngôi chùa của khu phố John. Do chỉ có một nửa ngày ở Kyoto và đó là những cái địa điểm mà mình đi, và bây giờ thì mình bắt chuyến tàu và trở lại Osaka tấp nập để chuẩn bị cho hành trình khám phá Osaka vào ngày mai. Hello, xin chào mọi người. Ngày thứ 2 tại Osaka. Hôm nay mới là ngày khám phá Osaka. Sau một buổi tối ngủ ngon thì sáng nay mình đã thư giãn hơn để mình đi ra ngoài. Và đây là cái khu phố Odema sầm uất. Buổi sáng sớm đã rất là đông khách du lịch đi quanh khu vực này rồi. Mặc dù xem thời tiết là 14 độ nhưng mà vẫn rất là lạnh luôn và mặc hơi phong phanh một chút xíu. Thành phố gì mà đông người dã man. Osaka là một trong những thành phố lớn và năng động nhất của Nhật Bản, nổi bật với sự pha trộn giữa văn hóa truyền thống và hiện đại và được mệnh danh là thành phố ăn uống của Nhật Bản. Osaka không chỉ thu hút khách du lịch bởi những món ăn ngon mà còn những địa điểm tham quan lịch sử và khu mua sắm sầm uất với bầu không khí cực sôi động. Đường phố Osaka thì rộng rãi và sạch sẽ, mỗi train station sẽ có những cái khu vực rất là rộng và ở đây dân du lịch hay là người dân Nhật Bản thì cũng đi bộ rất là nhiều, mà đi bộ nhanh vừa nhanh vừa đi nhanh vừa gọi là kiểu một cách rất là gọi là sao ta, tấp nập ấy, hối hả ấy. Và sau khi xuống ga tàu thì bây giờ mình sẽ hòa chung dòng người để mình cùng đi đến lâu đài Osaka. Osaka Castle, đây là một trong những biểu tượng nổi bật nhất của Osaka. Một lâu đài thì được xây dựng vào thế kỷ 16 và là công trình lịch sử quan trọng, từng là trung tâm của nhiều sự kiện quân sự trong lịch sử của Nhật Bản. Và du khách có thể tham quan trong khuôn viên rộng lớn và của lâu đài và lên đài quan sát để ngắm toàn cảnh thành phố. Và mình đi bộ rất là xa để mình vào phía bên trong nha, mất tầm khoảng là 15 đến 20 phút đấy, nên hãy chuẩn bị cho mình một đôi giày thật là thoải mái nhé. Finally đã đến ở bên trong con tháp và đông quá mình không chụp hình được. Đây mọi người đang biểu diễn show. Mọi người có thể mua vé để vào bên trong để tham quan và xem những cái đồ người ta trưng bày. Ồ, hôm nay đóng cửa.
Đây mọi người đang biểu diễn song. Ê, nhìn cái hoa đẹp không? Giống như kiểu bắp cải vậy. Xịn xó ấy hả? Ê, nó cứng cứng. Wow, nắng đẹp lên rồi. Phải tầm giờ trưa, 12 giờ trưa thì trời nắng đẹp thì phong cảnh nó mới đẹp. Bây giờ mình sẽ quay trở lại Udema để kiếm đồ ăn. Hôm nay dự báo thời tiết là mình xem nhầm địa điểm, thành ra là dự báo là 14 độ nhưng mà thực tế là đang là 6 độ. Và bây giờ mình đang lạnh teo vì không có mang mũ. Bây giờ đang đi vào khu phố để kiếm đồ ăn. Quán tên là Muni Muni, chỉ bán vào thứ Bảy và Chủ nhật. Cuối cùng cũng tìm được. Đây, cái quán này nó ngay ngoài đường chứ không phải trong ngõ. And this one? And this one only. For the three items. Yeah. And This one. only one here. Okay. Thank you. And this plate is very hot. Cái nào cho nước nóng? Cái này là nước nóng đúng không? Muốn ăn vặt là nhớ đến Family Mart.
đợi gần 30 phút. Đợi cái quán này là 1 tiếng 20 phút rồi, vẫn chưa có chỗ để vào mọi người. Vừa đói rồi, lạnh ở giữa trời thời tiết này mà phải ngồi đợi 1 tiếng 20 phút. Về được khách sạn đi vệ sinh xong rồi quay lại mà vẫn chưa có chỗ ngồi. Thiệt là không biết nó ngon kiểu gì mà tôi lỡ đi rồi nên nó đi ngồi thân mình. Đây, cái món mà đợi 1 tiếng rưỡi đây. Và đương nhiên Osaka nổi tiếng là thiên đường ẩm thực với nhiều món ăn độc đáo và hấp dẫn. Mọi người chỉ cần bước ra ngoài đường thôi là mọi người có thể ăn thỏa thích rồi. Tất nhiên thì bởi vì nó có quá nhiều khách du lịch, cho nên những chỗ nào mà ngon thì mình phải xếp hàng rất là dài giữa thời tiết giá lạnh. Nhưng mà nếu mà mọi người không muốn xếp hàng thì mọi người có thể ghé vào bất kỳ đâu cũng được. Ở Osaka thì còn nhiều điều hay và thú vị. Tuy nhiên thì clip hôm nay thì tạm dừng ở đây. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và theo dõi kênh của mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hy vọng sẽ gặp lại mọi người trong clip tiếp theo. Bye bye, love you.